số điểm sau trong khi hội thảo đang phát live. Thứ nhất, xin cảm phiền tắt micro mọi lúc khi quý vị không phát biểu hoặc khi hội thảo đang phát live. Thứ hai, khách tham dự có thể đặt câu hỏi trong hộp chat box bất và xin bật video của quý vị lên nhưng tắt tiếng trong lúc chụp ảnh nhóm. Và cuối cùng là xin quý vị thay chữ DOT vào đằng sau tên của mình nếu là cán bộ. Còn nếu là buyer hoặc là công ty du lịch thì hãy thay chữ VN vào tên của mình trên Zoom Admina. Và bây giờ xin trở lại với chương trình. Tôi xin được mời ông Nguyễn Bảo, đại diện cho pdot.vn, phát biểu về mục tiêu của hội thảo. Xin mời ông Bảo, Mr. Bảo, please. Xin lỗi, không biết là mọi người có nghe mình rõ không ạ? Chào buổi trưa. Thì hiện tại bây giờ thì với là cái chuỗi hội thảo hôm nay thì là Bảo rất là vinh dự khi mà được đại diện BDOT Việt Nam để mà có thể là tổ chức cái buổi hội thảo này cùng với các cục Bộ trưởng Bộ Du lịch cũng giống như là tất cả những người đại diện từ bên phía vùng du lịch của Philippines ở đây để có thể đưa đến cho mọi người những cái địa điểm du lịch cũng giống như là những thông tin du lịch mới ở Palawan, Coron, Busuanga phù hợp với tệp khách hàng từ trung cấp cho tới cao cấp. Với cái mục đích này thì những cái địa điểm ở trong cái chuỗi hội thảo hôm nay mà mọi người sắp được nghe cũng giống như là đặt câu hỏi với chúng tôi, những cái người xuất hiện ở trong cái buổi hội thảo hôm nay sẽ đem đến cho các bạn những cái trải nghiệm mới về những cái địa điểm mới ở trong cái thời kỳ một cái thời kỳ bình thường mới sau khi mà nó đã gần như là settle rồi. Thì là rất là cảm ơn mọi người hôm nay đã có mặt ở đây cùng với tất cả mọi người ở BDOT Philippines Việt Nam cũng giống như là những khách mời vinh dự hôm nay mà có mặt ở đây. Mình rất là cảm ơn mọi người. Thì hôm nay thì bây giờ thì buổi hội thảo sẽ chính thức được bắt đầu ạ. Thank you Mr. Bảo. Xin cảm ơn ông Bảo. Hôm nay chúng ta có 3 vị diễn giả khách mời, mỗi một người sẽ nói về một chủ đề khác nhau. Xin cho phép tôi được giới thiệu về 3 vị diễn giả này. Đầu tiên là bà Rica Reyes, Ủy viên thị trấn Sanguinian Bayan, Coron. Xin chào bà Reyes. Welcome Miss Rica Reyes. Tiếp theo chúng ta có ông Abraham Ong, Giám đốc phát triển sản phẩm và quan hệ khách hàng của tổ chức gọi là Guide to the Philippines. Xin chào ông Abraham. Welcome Mr. Abraham Ong. Và vị diễn giả thứ ba là ông Francisco Fernandez, Chủ tịch của Hiệp hội các doanh nghiệp du lịch Calamianes. Ông Francisco cũng là thành viên của Ủy ban du lịch Coron, Ủy ban phát triển du lịch Palawan, ủy viên của Coron WQMA Board cũng như là của một vài tổ chức khác. Xin chào ông Francisco. Welcome Mr. Francisco. Và sau đây sẽ là diễn văn khai mạc của ông Christopher V. Morales, Giám đốc khu vực. Mr. Christopher, please. To the different tour operators and travel agencies in Vietnam, guests, resource speakers, ladies and gentlemen, a pleasant day to all. Mimaropa Region, an acronym of the 5 Emerald Island provinces, that is Mindoro Oriental, Mindoro Occidental, Marinduque, Romblon, and Palawan, which comprises the region with the highest concentration of paradise islands in the Philippines. One of our island province, Palawan, located in the west central Philippines, that is shaped like a long sword with a mind-boggling 2,000 kilometers of coastline and almost 1,800 islands and islets. Palawan province has won many international citations and awards over the years. The most recent is when Palawan won as 2020's World Best Island by the Travel and Leisure magazine. The Secretary of the Department of Tourism, Secretary Bernadette Puyat, said that the citation as the best island in the world is all the more important because this is voted upon by the readers of the prominent Travel and Leisure magazine. And that is wonderful to see that our rehabilitation and sustainable development efforts
especially in El Nido and Coron, were well received by tourists everywhere. Palawan boasts of three tourist destinations, all with their unique allure and charm, exciting activities and vistas, delectable cuisines, and hospitable locals. First is Puerto Princesa City, a highly protected territory and considered one of the few green cities in the Philippines. About 50 kilometers north of the city proper is the eponymous Puerto Princesa Subterranean River National Park, declared as a UNESCO World Heritage Site in 1999. The complex cave system is 8.2 kilometers long and is the second longest navigable underground river in the world. Second is El Nido, a quaint town nestled in between the turquoise waters of the Baquit Bay and the black limestone cliffs of Tutarao. Its main beach serves as the main recreation area, which is also serves as the jump-off point to the town's 45 islands and islets of the wonderful Baquit Bay. Lagoons such as the Big and Small Lagoon, monolithic limestone islands, and karst towers stud the town's western horizon, and they are all accessible through the various island tours. If you are more into private tours, further north, you can visit the less populated beaches of Lio, Nakpan, and Kalitang with a side trip to Nagkalit-Kalit Falls. Last is Coron Town. Coron is located in the island of Busuanga and part of the Calamian group of islands. Coron is one of the surreal powdery islands found scattered at the innermost end of Palawan. There's no other place in the Philippines that has more concentration of tropical islands and even more so holds the same Pacific allure as the Maldives. Some of the most enchanting sights in Coron are its brackish lakes such as Tayangan and Barracuda Lakes, which boast of the cleanest body of water in the Philippines. Each with clear, blue glassy waters walled in by craggy limestone cliffs. Both are considered by the natives as sacred to their native faiths. Above all, safety and security is also not a worry when you travel to Palawan. That is because we do not forget that safety is always our priority. There is almost no reported COVID-19 incidents in Palawan because the national and local government ensures that health, safety, and security protocols are always in effect. Certainly, a DOT, LGU, private sector strong partnership is crucial for a safe and sure tourism restart during this so-called new norm. So, come and experience a safe and fun-filled adventure in the Philippines. Visit Mimaropa, naturally the destination of choice. Visit Palawan, the world's best island. Good day to all and mabuhay everyone. Xin cảm ơn ông Christopher Morales. Và bây giờ tôi sẽ dịch lời của ông Christopher sang tiếng Việt để quý vị cùng nghe. Kính thưa các đại biểu của các công ty du lịch điều hành tour Việt Nam, các vị khách mời, các diễn giả, thưa tất cả các quý vị, xin chúc quý vị một ngày tốt lành. Một trong những tỉnh đảo của chúng tôi là tỉnh Palawan nằm ở phía trung tây Philippines, có hình dạng giống như một thanh kiếm dài với 2.000 km bờ biển tuyệt vời và gần 1.800 đảo lớn nhỏ. Palawan đã được nhắc đến và giành được nhiều giải thưởng quốc tế trong những năm qua. Gần đây nhất, Palawan đã giành được giải đảo đẹp nhất thế giới, như Bộ trưởng Bernadette Cuyat đã nói. Được mệnh danh là đảo đẹp nhất thế giới là điều quan trọng hơn bởi nó được bầu chọn bởi độc giả của những tạp chí giải trí và du lịch hàng đầu. Và thật tuyệt vời khi được chứng kiến những nỗ lực phát triển bền vững và phục hồi của chúng ta, đặc biệt là ở El Nido và Coron, đã được đón nhận nồng nhiệt khắp nơi. Palawan tự hào có 3 điểm đến du lịch với nét quyến rũ và duyên dáng riêng, những hoạt động và cảnh quan lý thú, những món ăn ngon và người địa phương thân thiện. Đầu tiên phải kể đến là Puerto Princesa City, một vùng lãnh thổ được bảo tồn và được coi là một trong những thành phố xanh nhất của Philippines. Khoảng 50 km về phía bắc của thành phố là công viên quốc gia sông ngầm Puerto Princesa,
được công nhận là di sản thế giới UNESCO năm 1999. Hệ thống các hang động phức hợp dài 8,2 km và là dòng sông ngầm có thể đi tàu qua được, dài thứ hai trên thế giới. Thứ hai là El Nido, một thị trấn cổ nó mình giữa mặt biển xanh biếc của vịnh Bakut và những mỏm núi đá vôi đen của Tarao. Bãi biển chính của nó là nơi có các hoạt động vui chơi chính. Bãi biển này cũng là nơi xuất phát để đi thăm 45 hòn đảo lớn nhỏ của vịnh Bakut tuyệt vời. Các phá lớn và nhỏ, các đảo đá vôi nguyên khối và các nhũ đá rải khắp bờ tây của thị trấn, và chúng đều có thể tiếp cận được từ nhiều tour ở trên đảo. Nếu bạn chuyên về các tour riêng thì đi quá lên phía Bắc, bạn có thể đến các bãi biển vắng người hơn của Leo, Nakpan và Kalitang, tiện thể ghé thăm các thác nước Nakkalit Kalit. Cuối cùng là thị trấn Coron nằm ở đảo Busuanga và một phần của nhóm đảo Calamian. Coron là một trong những đảo phấn kỳ diệu nằm rải rác ở rìa cực bắc của Palawan. Không có nơi nào ở Philippines có sự tập trung hơn của các đảo nhiệt đới, và hơn thế nữa còn quyến rũ giống như là Monday. Một trong những điểm đến ưa chuộng của Coron là những hồ nước mặn như hồ Kayangan và Barracuda, tự hào là hồ nước sạch nhất ở Philippines. Nước hồ trong xanh được vây quanh bởi những mỏm đá vôi lởm chởm. Cả hai hồ đều được người bản địa coi là thiêng liêng trong tín ngưỡng của mình. An toàn và an ninh không phải là điều đáng bận tâm khi bạn du lịch đến Palawan, bởi chúng tôi không quên rằng an toàn là ưu tiên của chúng tôi. Cũng hầu như không có ca nhiễm COVID-19 nào đã được báo cáo ở Palawan, vì chính quyền địa phương và quốc gia đảm bảo rằng các biện pháp bảo vệ sức khỏe, an toàn và an ninh luôn được duy trì. Tất nhiên, sự hợp tác mạnh mẽ giữa khu vực tư nhân với DOT LGU là điều thiết yếu cho sự tái khởi động du lịch an toàn và chắc chắn trong thời gian này gọi là bình thường mới. Vậy các bạn hãy đến và trải nghiệm một cuộc thám hiểm đầy niềm vui và an toàn ở Philippines nhé. Hãy đến thăm Mimaropa là một điểm đến tuyệt vời. Hãy đến Palawan, được mệnh danh là đảo đẹp nhất thế giới. Xin chào và kính chúc tất cả các bạn mạnh khỏe. Mabuhay. Xin cảm ơn bài diễn văn của ông Christopher. Kính thưa quý vị, cho phép tôi mời vị diễn giả đầu tiên ngày hôm nay, bà Rica Reyes, và chủ đề phát biểu của bà Rica hôm nay sẽ là những thắng cảnh chính của Busuanga và Coron và một số giao thức du lịch nội địa mẫu. Xin mời bà Rica. Rica, please. Ladies and gentlemen, to our friends in Vietnam, our family and Department of Tourism, most especially Regional Director Sir Chris Morales. Đây là phần phát biểu của bà Rica, được tôi sẽ dịch sang tiếng Việt. Xin chào các bạn, và Palawan được mệnh danh bởi tạp chí. Okay, Mr. Rica, go ahead, please. To our family here in Coron, Mr. Francisco Fernandez, representative of our tourism establishment. To everyone listening, good afternoon to all of you. Xin chào tất cả các quý vị và các bạn tham gia ngày hôm nay, gồm có cả những cán bộ như là ông Fernandez, là đại diện của các hiệp hội du lịch ở Coron. Xin kính chào các bạn. I would like to introduce myself. I am Rica Reyes, one of the council members here in Coron, Palawan, and I wish to re-welcome you in our small but beautiful island of Coron. Tôi là Rica, tôi là một trong những ủy viên của Hội đồng Coron, và xin mời các bạn, tôi rất muốn các bạn đến thăm Coron, là một thành phố xinh đẹp của chúng tôi. I know it's been tough time, and the world has suffered so much due to this pandemic, due to this coronavirus pandemic. But we must prevail. We will prevail. And one of the reasons for us to prevail is the reopening of our tourism. Chúng tôi biết rằng là cái thời buổi này là một thời buổi rất là khó khăn với tất cả, bởi vì do đại dịch đặc biệt Covid-19, và nhưng chúng ta cần phải tồn tại, chúng ta cần phải sống, và chúng ta cần phải vươn lên, và cái sự vươn lên này được thể hiện qua cái sự tái mở cửa Coron. We would like to boost our tourism
by showing you our protocols on our reopening this December 1st, 2020. Và trong cái nhân sự kiện tái mở cửa này thì chúng tôi muốn nhắc nhở, muốn nêu với các bạn về các cái nguyên tắc và yêu cầu đảm bảo an toàn khi đi du lịch ở Coron. The protocols that we have is easy to remember. It Cái is the acronym SAFE. cái nguyên tắc mà chúng tôi sắp nêu rất là dễ nhớ và bắt đầu bằng cái chữ viết tắt là SAFE. S stands for schedule your trip to Coron. Chữ S có nghĩa là chúng ta phải lập kế hoạch trước khi chúng ta đến Coron. A stands for arrange your itinerary. Chữ A thì là viết tắt cho cái từ arrangement, tức là chúng ta phải thu xếp trước khi chúng ta đến Coron. You should have booked accommodation and tours on DOT accredited tour operators and DOT accredited accommodations. Các bạn cần phải đăng ký các cái lịch cái tour của mình và vé máy bay, tất cả các thứ kể cả lưu trú với các cơ sở mà được cấp phép bởi DOT. And should have a negative RT-PCR test 48 to 72 hours prior your flight to Coron. Và các bạn cần phải có cái kết quả xét nghiệm âm tính với COVID vào khoảng 48 đến 72 giờ trước khi các bạn bay đến Coron. F would stand for file and register upon arrival here in Coron. Và chữ F thì là viết tắt của cái chữ là chúng ta khi đến Coron là chúng ta phải đăng ký sức khỏe với các cái cơ quan sức khỏe ở đó. You can register in our website www.corontourism.ph. Và các bạn có thể đăng ký cái tình trạng sức khỏe của mình ở cái website www.corontourism.ph. E would stand for evaluation and testing. E would stand for evaluation and testing. Chữ E tức là đại diện cho cái việc đánh giá sức khỏe khi bạn đến. Once you arrived here in our airport, there will be a triage so that the health of our tourists can be checked. Khi các bạn đến sân bay thì sẽ có một cái vùng riêng biệt để kiểm tra, để cho nhân viên của sân bay kiểm tra sức khỏe của các bạn. Once deemed safe by our health professionals, the tourist is free to go and enjoy our beautiful municipality of Coron. Một khi mà các bạn đã được đánh giá là đủ sức khỏe và vẫn không có vấn đề gì về sức khỏe thì các bạn được tự do đi vào trong thành phố và tham quan các điểm trong thành phố của chúng tôi. We would like to take care of all our tourists. Chúng tôi rất là quan tâm đến tình trạng sức khỏe của các bạn. We would like to reopen Coron with all our heart. Chúng tôi muốn được tái mở cửa Coron với tất cả các trái tim của chúng tôi. So please feel free to visit and help us boost our tourism once again. Vì thế xin các bạn hãy tự tin và đến thăm với chúng tôi ở Coron. Thank you very much and have a great day. Xin cảm ơn các bạn và chúc các bạn một ngày tốt lành. Ok, và thank you Miss Rika. Và tiếp theo xin cùng tôi chào đón ông Abraham Ong, và chủ đề trình bày của ông hôm nay là đóng gói sản phẩm nhìn từ góc độ người mua, vùng Bắc Palawan dành cho thị trường trung và cao cấp. Xin mời ông Abraham, Mr. Abraham, please.
Good afternoon to everyone, to our resource speakers, to Director Christopher Morales. I would like to thank the Department of Tourism in inviting us to this event and share the experience of Coron in Busuanga, Palawan. Xin cảm ơn tất cả các quý vị tham gia ngày hội thảo ngày hôm nay và các diễn giả. So I'm from Guide to the Philippines. I am the one who handles the product development. And what we do is we're an online marketplace, a travel platform, and that consolidates and brings together local tour operators, transport providers, and accommodation operators on a Philippine-centric marketplace. Tôi đến từ Guide to the Philippines là một cái nền tảng du lịch mà tập hợp và cung cấp tất cả các cái thông tin, các cái hướng dẫn, chỉ dẫn về các công ty điều hành tour địa phương, vận tải và nơi lưu trú trên một thị trường Philippines thống nhất. We offer the most extensive and compelling Philippine travel content, provides a comprehensive yet accurate array of quality travel experience, and deliver exceptional customer service through well-coordinated in-destination experiences. Cái mục đích của cái nền tảng mà Guide to the Philippines ấy là để giúp có thêm nhiều người đến khám phá và du lịch Philippines. Thì sản phẩm của cái nền tảng này gồm chủ yếu là 3 cái sản phẩm chủ yếu. Thứ nhất là những nội dung hấp dẫn và sâu rộng nhất về du lịch Philippines. Cái thứ hai là những trải nghiệm du lịch có chất lượng và được tổ chức tốt. Cái thứ ba là nền tảng booking thông suốt với các điều khoản linh động và kinh nghiệm phối hợp ăn ý ở nơi đến. Đây là tôi tóm tắt cái lời của ông Abraham. Yeah. So I want to share to you the new destinations of Busuanga and Coron based on what we did in research. Và bây giờ thì tôi sẽ xin chia sẻ về hai cái địa điểm là Coron và Busuanga, là những cái nơi mà có rất nhiều điểm đến thú vị và phiêu lưu hấp dẫn. So we want to share with you the experience of Black Island, which is known to locals as a Malahon Island, which is located on the northwestern side of Busuanga. Đầu tiên là đảo đen mà người địa phương thì gọi là đảo Malahon, nằm ở phía tây bắc của đảo Busuanga và đảo lớn nhất là đảo lớn nhất trong nhóm đảo ở Panilian, Palawan. So in Black Island, you can go snorkeling. You can see the big limestone cliffs, the caves, the massive limestone rock formation where you can enter and you can end up in another private beach, and also the shipwrecks, which is just 3 meters away from the shoreline. Và có thể nói ngắn gọn là ở đảo này thì có các hoạt động vui chơi khám phá chủ yếu là gồm snorkeling, lặn tự do, gồm có cái việc lặn ở dặng đá ngầm xung quanh đảo đen. Cái thứ hai là khám phá hang động, và cái thứ ba là đi picnic. Cái thứ tư là đi xem xác tàu đắm ở xung quanh đảo. The next island is called North Cay Island. It's the island in Palawan, one of the best kept secrets that boasts of its crystal clear water, best for snorkeling and swimming. Cái đảo thứ hai là gọi là đảo Bắc Cay, đảo Bắc, tức là Bắc là phía Bắc đấy. Chữ Cay là tên riêng của đảo. Đảo Bắc Cay là một trong những bí mật nhất của Palawan, tự hào về mặt nước trong như pha lê, lý tưởng cho snorkeling. Cách không xa bờ thì người lặn scuba sẽ được thưởng thức khung cảnh tuyệt đẹp của san hô và những sinh vật biển đầy màu sắc. So in North Cay Island, you can enjoy a view of corals and visually swim in the islands of rock pools, and also one of the main attractions is the giant clam sanctuary. Và một trong những, tất nhiên là ngoài cái việc bơi lội và lặn snorkeling thì một trong những thắng cảnh của hòn đảo là thánh địa những loài sò khổng lồ mà các bạn có thể bơi và ngắm những cái thánh địa này trong lúc đẹp trời. The next island is called Panilian Island. It's in Coron. It's a modest 50-hectare piece of paradise located west of Busuanga, Palawan.
Cái đảo tiếp theo là đảo Panilian, là nằm ở khoảng 50 km phía đông bắc của Palawan. Panilian Island is ideal for travelers who has laid-back spirits, where you can go sunbathing, you can go swimming, you can play beach volleyball, you can enjoy a picnic lunch, and a simple walk in the beach. Cái đảo này thì thường là dành cho những cái người mà không muốn có những hoạt động tích cực lắm, ví dụ như là các bạn có thể đi dạo, có thể ngắm biển, tắm nắng và đi thả bộ xung quanh đảo. The next attraction called Royal Island Water Sports. Khu thể thao, cái điểm tiếp theo là khu thể thao nước đảo Hoàng gia. So in Royal Island Water Sports, you can do activities such as fly fish, banana boat, hurricane ride, and do the jet skis. Ở cái đảo này thì bạn có thể chơi các cái trò như là ví dụ thuyền cao tốc, rồi là ngồi xuồng bay, cưỡi xuồng hình chuối, rồi là cưỡi thuyền bão lốc, vân vân. There's also the floating sea pool, which only can be seen in Coron. And you can also experience a parasailing activity where you can get a bird's eye view of Palawan and the limestone cliffs of Coron. Và ở Palawan thì là bạn có thể còn được nhìn xem nhiều thứ khác, ví dụ như là các cái mỏm đá vôi, rồi là các cái dạng san hô, vân vân. So that 4 destinations can come up to be a 3-day of fun and adventure tour. Với 4 cái điểm đến này thì các bạn có thể đi các cái tour từ 3-4 ngày. So for day 1, you can do the Black Island, have an overnight camping, do the activities like snorkeling, free diving, and spelunking. Với ngày đầu tiên thì các bạn đến đảo đen, tiến hành các hoạt động như là bơi, snorkeling, lặn tự do và các cái trò thể thao nước khác. For day 2, you can experience the North Cay Panilian Island and as well do the snorkeling and island hopping. Và cái ngày thứ hai thì các bạn có thể đến đảo Bắc Cay là để ngắm các cái cảnh ví dụ như là san hô và các sinh vật biển khác và ngắm sò. And last day, on day 3, you can have a full day of experience in the Royal Island Water Center where you can do the kayak, parasailing, water sports, and jet ski. Và cái ngày cuối cùng thì các bạn có thể dành thời gian để thưởng thức ẩm thực ở địa phương và tiến hành các hoạt động ví dụ như là bơi thuyền chẳng hạn. This 3-day itinerary doesn't really fill in for the whole Coron. There's a lot of other attractions that needs to be explored. But I hope this part is something new to discover and experience by everyone. Tất nhiên trong cái 3 cái ngày các bạn đi tour này thì các bạn không thể nào mà xem hết được tất cả các cái nơi hấp dẫn thú vị khác ở Coron, mà bởi vì còn có rất nhiều nơi đến khác, nhưng mà tôi hy vọng rằng là với 3 ngày này thì các bạn có thể tìm hiểu, khám phá và biết được thêm về Coron. So that ends my presentation. Thank you everyone. Và đó là chấm dứt cái bài phát biểu của chúng tôi. Xin cảm ơn mọi người. Thank you, Mr. Abraham Ong. Xin cảm ơn ông Abraham. Cũng xin quý vị nhớ đặt câu hỏi cho ông Abraham trong chat box, cũng như là đặt câu hỏi cho bà Rika Reyes vào trong chat box. Sau đây xin được chào đón ông Francisco Fernandez, và chủ đề hôm nay của ông là sự đa dạng hóa các cơ sở lưu trú và dịch vụ đi theo dành cho cả hai nhánh thị trường trung và cao cấp. Xin mời ông Francisco, Mr. Francisco Fernandez, please.
Wait. Mr. Francisco, you can start. Yes, I cannot find the share button. Wait. It is below the webinar screen bottom, next to your chat. The green button. Yes, that's right. Yes, I have. You already shared the screen already. You need to just do the presentation into presentation. Yes, I cannot. There is something covering my share, but my presentation button. Wait. You just put the arrow to the plus minus sign on the right bottom. Yes, and there's a presentation slide next to the minus sign. Presentation, yes, correct. Just click onto this one. Yes, correct. Okay. Thank you. Good afternoon. Thank you to DOT Vietnam Market Representative Miriam Elgar for this forum, and to DOT Regional Director Chris Morales for giving me this opportunity. Xin chào quý vị, xin cảm ơn bà Miriam Melgar, đại diện DOT Thị trường Việt Nam đã tham gia hội thảo này, và cảm ơn ông RD Chris Morales của DOT Mimaropac đã cho tôi cơ hội được phát biểu hôm nay. I am Francisco Fernandez from the Calamianes Association of Tourism Establishments, and I am here to talk about the tourist attractions and activities in Coron and the rest of the Calamianes, as well as our accommodations and our tour offerings. Tôi là Francisco Fernandez đến từ Hiệp hội các doanh nghiệp du lịch Calamianes, và tôi ở đây hôm nay để nói về các thắng cảnh và các hoạt động du lịch ở Coron và phần còn lại của Calamianes, cũng như về các cơ sở cung cấp dịch vụ lưu trú và đi tour. Coron is located in the Calamianes archipelago in northern Palawan in the Philippines. Coron nằm ở trong quần đảo Calamianes ở phía bắc của Palawan. Being an island destination means that we are surrounded by sea and that most of our attractions and activities are sea-based. Là một điểm đến du lịch hải đảo có nghĩa là chúng tôi được bao quanh bởi biển, và phần lớn các thắng cảnh và các hoạt động du lịch là dựa trên biển. Our main destination is Coron Island. It has lakes, coves, towering limestone cliffs, interesting rock formations, a feast for the eyes, and heaven for the adventurous. Điểm đến chính của chúng tôi là đảo Coron. Đây là một hồ nước đây là một nơi gồm có hồ nước, hang động, các chòm đá vôi, đá núi với các hình hài rất là hấp dẫn thú vị, và chúng thực sự là một bữa tiệc cho con mắt và thiên đường để khám phá. We have many white sand beaches, all of them with crystal clear waters in Coron, Busuanga, Coron, and Linapacan. Và chúng tôi cũng có những bãi biển trắng với nước trong như pha lê ở Coron, ở Busuanga và Coron, cũng như là ở Linapacan. With such inviting waters, one cannot resist jumping in the sea to swim, to snorkel, kayak, etc., etc. Với những mặt biển mời gọi như vậy thì bạn không thể cưỡng lại được ham muốn là nhảy xuống biển để bơi, ngụp lặn với ống thở, chèo thuyền, vân vân. Or one can just lie down in the beach, relax. Hoặc là bạn cũng có thể nằm dài ở trên biển, chỉ thư giãn và and enjoy life. thưởng thức cuộc đời. Talking about Coron and Busuanga will not be complete without mentioning scuba diving. The area is home to many coral gardens, but what distinguishes it from other dive sites are the World War II shipwrecks that dot the bay. Coron is known as the wreck diving capital of the Philippines. Nói về Coron và Busuanga sẽ là không đủ nếu như chúng ta không nói về lặn sâu với bình oxy. Khu vực này là nhà của nhiều vườn san hô, nhưng điều khác biệt với các điểm lặn khác là những xác tàu từ Thế chiến thứ hai nằm rải rác ở vịnh
Coron được biết đến là thủ phủ của lặn sen sát tàu ở Philippines. Aside from these traditional tourism products, we also have emerging new offerings, and I would like to highlight two of them. The first is farm tourism. At the moment, we have Coron Natural Farms, but over the next 2 years, I expect more farm tourism sites to be developed. Ngoài những sản phẩm du lịch truyền thống thì chúng tôi cũng có những sản phẩm mới hoặc là đang hình thành. Tôi xin giới thiệu hai trong số đó. Đầu tiên là du lịch trang trại. Hiện tại chúng tôi có các trang trại tự nhiên Coron, nhưng trong vòng 2 năm tới thì chúng tôi kỳ vọng sẽ có nhiều trang trại thêm hơn nữa để phục vụ du lịch sẽ được phát triển. The second one is avian or bird tourism, the main activities being bird watching and the more lucrative bird photography. Một cái sản phẩm mới và đang hình thành thứ hai đó là chính là sản phẩm đi du lịch ngắm chim. Hoạt động chủ yếu là để ngắm chim và thú vị hơn là để chụp ảnh. Coron is home to many endemic and resident and migratory birds. I have seen and personally photographed over 100 species in Busuanga and Coron alone, and I have not explored all our islands in the Calamianes. Coron là nơi trú ngụ của nhiều loại chim đặc hữu, bản địa hoặc là di cư. Tôi đã được nhìn tận mắt và tự tay chụp ảnh hàng trăm loài chim chỉ riêng ở Coron và Busuanga, và tôi vẫn chưa khám phá hết tất cả các cái đảo ở Calamianes. Soon we will be declaring the blue-headed raki-tailed parrot as a flagship species. This is a bird that is endemic to Palawan and the Calamianes and still has a robust population. If it were up to me, it will be the centerpiece of our avian tourism. At the moment, only one tour operator, My Blue Backpack, offers organized bird tours in Coron. Chúng tôi sẽ sớm tuyên bố loài vẹt đầu xanh có cái đuôi hình cái vật bóng bàn là loài chim tiêu biểu. Đây là loài chim đặc hữu chỉ có ở Palawan và Calamianes. Vẫn có một số lượng lớn loài này. Nếu tôi được quyền chọn thì đây sẽ là trung tâm của tour du lịch ngắm chim của chúng tôi. Hiện tại chỉ có một công ty điều hành tour tên là My Blue Backpack tổ chức các tour ngắm chim ở Coron. And when you're finished touring the islands, you can take time to explore and enjoy the food that Coron offers, from the classy restaurants to the turo-turo or street food. Coron has it all. Khi các bạn kết thúc đi tour trên đảo, các bạn có thể dành thời gian để khám phá và thưởng thức đồ ăn ở Coron, từ những tiệm ăn cao cấp cho đến thức ăn đường phố gọi là turo-turo. Tất cả đều có ở Coron. You can even learn a local dance step or two. Bạn có thể học 1-2 bước nhảy, các cái điệu nhảy của địa phương. Coron and Busuanga has a wide array of accommodations to choose from. For those who can afford it, we have upscale resorts like Two Seasons and the soon-to-open Tag Resorts and several other 4-star establishments. Majority of our accommodation establishments are tourist inns like the Rayon and Lodge. These are more affordable but still comfortable and give good value for money. Coron và Busuanga có nhiều loại cơ sở lưu trú cho bạn lựa chọn, và với những người dư giả thì chúng ta có thể chọn những resort hạng sang như là Two Seasons và sẽ sớm mở cửa Tag Resort và một vài các cơ sở lưu trú 4 sao khác. Phần lớn các cơ sở lưu trú là các nhà nghỉ du lịch như Darayona Lodge, những cơ sở này vừa tiền hơn nhưng vẫn tiện nghi đáng tiền. Before COVID, there were over 100 accommodation establishments operating in Coron alone. For this scheduled December 1st opening, 15 accommodation establishments have received a certificate of authority to operate from our Department of Tourism. This is understandable because many owners are taking a wait-and-see attitude. In fact, it is a blessing in disguise because it means that the authorities will need to monitor a smaller number of establishments in the early days of reopening. Of course, we expect this to increase as the industry recovers. Thời trước COVID-19 thì có trên 100 cơ sở lưu trú riêng ở Coron. Đối với việc tái mở cửa Coron dự định vào ngày 1 tháng 12 năm nay, thì hiện có 15 cơ sở lưu trú đã nhận được cái chứng chỉ an toàn gọi là CAO từ DOT. Điều này là dễ hiểu bởi nhiều chủ cơ sở đang có thái độ chờ và xem. Thực tế thì đây lại là một điều tốt bởi chính quyền chỉ phải giám sát một số lượng nhỏ hơn các cơ sở lưu trú trong những ngày tái mở cửa đầu tiên.
Tất nhiên, chúng tôi tin rằng con số này sẽ tăng lên khi ngành du lịch phục hồi. These are the list of 15 accommodation establishments that will open on December 1st. Details of them will be in our website. Đây là cái danh sách của 15 cái cơ sở lưu trú mà có thể mở cửa vào ngày 1 tháng 12. Thì các cái chi tiết về các cái cơ sở này có thể tìm thấy ở trên website của chúng tôi. At the moment, we have 54 tour operators in Coron. We also have 30 dive shops. Hiện tại chúng tôi có 54 doanh nghiệp điều hành tour ở Coron và cũng có khoảng 30 cửa hàng bán đồ lặn. Most of the tours offered are either island hopping tours or diving trips. A few outfits offer expeditions. These are usually 4 days to 1 week where the group camps in a different island each day. Busuanga also has a safari tour, but as we reopen, I expect newer product offerings like farm tours, waterfalls, birding tours, etc. Phần lớn các tour hiện nay có hoặc là các cái tour thăm đảo hoặc là tour lặn. Một số ít cơ sở có các tour thám hiểm, thường là từ 4 ngày đến 1 tuần, cắm trại ở các đảo khác nhau mỗi ngày. Busuanga cũng có tour xem thú, nhưng khi chúng tôi tái mở cửa, tôi nghĩ rằng sẽ có các sản phẩm mới như là đi trang trại, ngắm thác nước, ngắm chim, vân vân. Thank you very much, and we hope to see you in Coron. Xin cảm ơn các bạn và hy vọng là được đón tiếp các bạn ở Coron. Thank you, Mr. Fernandez. Và xin cảm ơn ông Fernandez. Xin vô cùng cảm ơn các diễn giả với các bài phát biểu với nhiều thông tin bổ ích. Tôi chắc chắn rằng sẽ có nhiều người tham dự hôm nay muốn đặt câu hỏi cho các diễn giả. Vậy nên chúng ta hãy bắt đầu phiên hỏi đáp để tôi xem có các câu hỏi trong chat box không nhá. Okay, we have several questions in the chat box. The first one, Vietnamese love Coron Bay because it looks similar to Halong Bay. How can you comment on this? Who can pick up this question and answer? Maybe Mr. Fernandez. I've never been to Halong Bay. I would like to visit someday. Mm-hmm. But from photos, I think there are similarities in the sense that we have the same rock formations and mountains that you find in Halong Bay. Ok, tôi chưa đến thăm Vịnh Hạ Long mà tôi chỉ xem trên ảnh thôi. Nhưng mà qua những gì tôi thấy thì tôi thấy có những cái điểm rất là tương đồng. Ví dụ như là các cái hình dáng, các cái khối đá, các hòn đảo rất là giống như với ở Coron. Yes, thank you, Mr. Fernandez. The next question. Please write down the island's name that you just referred. Thank you very much. So, Mr. Fernandez, beside the some of the islands in Coron, or you find anything like similar, very similar to something else similar to Halong Bay's rock formation beside Coron Island? Well, Black Island also has rock formations. And a few other smaller islands, but the main big island with nice rock formations is Coron Island. Can you say the name again? Coron Island. Okay, so in Coron Island, you mean there is Black Island that can be resemble the Halong Bay, right? I would like to think so. Okay, so ở Coron ấy thì có cái đảo đen là có rất là nhiều các cái tảng đá, các cái hình thù khá giống với cả Vịnh Hạ Long. Okay, the third question for Miss Rika. Are there any special airport rules when entering Coron on Busuanga? Upon arrival here in our airport,
You will be checked with a negative RT-PCR test 48 to 72 hours prior the flight. Ok. Trước khi mà chúng ta làm thủ tục check out ở sân bay ấy, thì các bạn sẽ được kiểm tra cái kết quả kháng virus mà các bạn cái kết quả này phải được lấy trước 48 cho đến 72 giờ khi các bạn bay. And also booked accommodation and tour plus round trip ticket. Các bạn phải nhớ là đăng ký các cái tour trước và mua vé máy bay 2 chiều cùng với cả các cái lịch trình đi lại đầy đủ. Aside from this, just the minimum health protocol of wearing face mask or face shield if necessary. Tất nhiên là các bạn phải tuân thủ các cái yêu cầu tối thiểu về bảo vệ sức khỏe như là đeo khẩu trang, liên tục đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn. Thank you. Okay, and what else we have here? Okay, from the attendees, among the above mentioned size, which one is most suitable for family together with young children? Who can take up this question? Maybe this time, Ms. Rika again. Thank you very much for the question. Most of our hotels have family rooms. This includes our Bayanihan lodges and also our big hotels. Phần lớn các cái khách sạn của chúng tôi thì đều có cái phòng family. Can you repeat the name again? The name of the hotel again? The lodges, the Bayanihan lodges. Và cái khách sạn mà bà Rika nhắc đến là Bayahani Lodges. Và câu hỏi and the next question: Are all hotels safe to stay for visitors? Maybe this time for Mr. Abraham Ong. Is on mute. Okay, then Mr. Fernandez, can you answer this question? Hotels or resorts that have received a certificate of authority to operate from the Department of Tourism are considered safe for tourists. Tất cả các cái khách sạn và nhà nghỉ mà muốn mở cửa ấy thì đều phải có cái giấy phép của cục du lịch và gọi là như vậy đây tôi đã nhắc đến gọi là CIO, tức là cái giấy phép chứng nhận an toàn để được mở cửa. Okay, which one is the most interesting size in Busuanga and Coron? Who take this? I'll take it. Okay. Well, it depends on the tourist. Some who are adventurous would prefer the lakes, the scuba diving. Those who come to Coron to rest, they prefer to just relax on the beach. And I have guests who have never gone to the beach because they were there for a bird tour. So the nice thing about it is that we offer a lot of activities and destinations that the whole family can enjoy. Thực ra thì có rất là nhiều cái điểm đến mà mỗi một điểm đến thì là phù hợp với cả một cái mục đích của mình. Chẳng hạn như là nếu như là bạn bạn thích bơi lội lặn thì có những cái điểm đến bơi lội lặn. Còn nếu mà các bạn thích đi dạo bãi biển rồi là ngắm hoàng hôn vân vân, đi dạo đi rất là thư thả thì cũng có những nơi như thế. Thế còn nếu mà bạn muốn khám phá thám hiểm thì là có những cái tour mà đi ngắm chim. Tôi cũng có những
cái khách mà họ chỉ có đi ngắm chim không chứ còn họ chả làm gì khác nữa. If I may add, we even have hot springs that a lot of our senior citizens really enjoy. Ok, và chúng tôi cũng còn có cả các cái suối nước nóng thực sự là rất hấp dẫn đối với cả những cái người trung niên trở lên. Ok, then the estimated cost for a 4 to 5 day tour, roughly how much can you tell us, Mr. Abraham? Can you answer? I think it will really depends on the activities plus the accommodations that you will get. So currently it will run around 5 to 10,000 per person, up to, like, for luxury private islands, probably around 30 to 40,000 in pesos. Yeah. So the upper range, how much is it? 20,000 in pesos. 90,000, right? 40. Yeah. 30,000, right? Yeah, 30,000 and 40. Okay. Yeah. Ok, cái câu hỏi về cái chi phí khoảng cho 4 ngày tour ấy, khoảng bao nhiêu ấy, thì là ông bảo tùy theo cái hoạt động mà mình muốn tiến hành, có thể chỉ là từ 5 đến 10.000 peso một người. Nếu mà các bạn bên cạnh điều đó cũng tùy thuộc vào cái khách sạn mà mình chọn ở nữa. Nếu với những cái nơi cao cấp thậm chí là có thể tới 30.000 peso một ngày một người. Một người 30.000 peso một người. Okay, the last two questions. When will Philippines open borders to ASEAN or international tourism? Mr. Abraham, again. I think it will be best if Ms. Rika answered it. Oh, okay, never mind. Rika, please. As per our national government, the opening of our international airport is currently under the talks of our IATF. So most probably it will be announced this December regarding the plans of reopening our borders. But before it opens, we are preparing so that we can welcome you wholeheartedly, and so that everyone who will visit our town will be safe and will have lots of fun. Hiện tại thì chính phủ Philippines vẫn đang làm việc với cả tổ chức hàng không thế giới để thảo luận về cái ngày mở cửa Philippines, mở cửa biên giới quốc tế với Philippines. Nhưng mà chúng tôi muốn làm chắc rằng là trước khi mở cửa thì chúng tôi phải chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để khi mở cửa là chúng tôi có thể đón tiếp các bạn nồng nhiệt với tất cả các cái trái tim của chúng tôi, nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn cho các bạn. Okay, so last question. Is there a special protocol for dive, since Coron is a diving destination? Then this time, Mr. Abraham. I believe there's a DOT guidelines that was launched last month for diving. So it's a specific protocol that follows the safety guidelines for all establishments, for dive shops in the Philippines, as well as for travelers. Yes, tất nhiên là sẽ có các cái nguyên tắc và cái yêu cầu về an toàn, và cái nguyên tắc yêu cầu này vừa mới được DOT ban hành tháng trước, áp dụng chung cho tất cả các cái cửa hàng mà có tiến hành cái hoạt động lặn, và cũng như là các cái nơi khác mà có cái hoạt động này. Okay, thank you, and that's it for the Q&A. Và bây giờ đó là tất cả những gì mà chúng ta có cho Q&A, cái phiên hỏi đáp trả lời. Thế thì bây giờ thời gian không còn nhiều nữa, chúng tôi xin mời bà Nguyễn Việt Hiếu là giám đốc dự án PDT Việt Nam phát biểu phát biểu bế mạc hội thảo. Và xin mời bà Hiếu, Miss Hiếu, please. Cảm ơn anh Phan. To the regional director, the Christopher Morales.
and our distinguished speaker. Thank you for your valuable time. Chúng tôi xin trân trọng được gửi đến lời cảm ơn sâu sắc với quý đối tác thương mại Việt Nam, các bạn đồng nghiệp trong ngành truyền thông, những cộng sự đã tham gia buổi hội thảo hôm nay. Mong hẹn gặp lại các bạn vào ngày buổi hội thảo tiếp theo vào ngày 4 tháng 12 năm 2020. Chúng ta sẽ nói về hai địa danh El Nido và Puerto Princesa. Xin chào. Xin cảm ơn bà Hiếu. Thanks Miss Hiếu. Và cuối cùng là chúng ta hãy cùng nhau chụp ảnh. Xin hãy đợi một chút để mọi người cùng góp mặt, và khi đồng nghiệp của tôi đếm từ 3, 2, 1 thì các bạn sẽ được chụp ảnh. Các vị đã sẵn sàng chưa ạ? Are you ready? Okay. Yeah. Please. Up front. Yes, I am. Get ready. One. Miss Rika, you are not on cam yet, Miss Rika. Okay. 1, 2, 3. Cheers. One more. 1, 2, 3. Cheers. Okay, thank you. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Nhưng trước khi chúng ta rời khỏi hội thảo thì xin được nhắc lại rằng hội thảo tiếp theo trong chuỗi Together as One, cùng nhau như một, sẽ diễn ra vào ngày mùng 4 tháng 12 này, tức là thứ Sáu, vào lúc 2 giờ chiều giờ Manila, tức là 1 giờ chiều giờ Việt Nam. Chủ đề của hội thảo sẽ là về El Nido và Puerto Princesa. Xin hãy tham gia và hẹn gặp lại quý vị vào thứ Sáu tuần sau. Xin chào, bye bye. Okay, get ready. Can everyone on your video so that we can actually take a group photo, please? Just give me a while more. I'm trying to add everyone, wait for everyone to come in. Still have Finito and Garcia. Yes, yeah, we are trying to get everyone to come in. Just give me a while more. Just a second. Okay, while the rest of the people are coming in, can you please on your camera? Mr. Pang, can you translate? Xin các vị tham dự hôm nay thì các vị bật camera lên ạ. Yeah, I will take the photos now. For Nora, maybe you can help to actually do the brought over. Yes, thank you. Okay, get ready. Smile. Everyone. Xin mỉm cười nhá. Ready, 3, 2, 1. Smile. Okay, thank you. Another one more. Okay, can I have Bao, Cindy, Del, Fiditua, all not out on the camera yet? Can you please turn on your camera? Just one moment. Alphonse and Kim, can you on your video? Okay. Hi. Kim. In the meantime, I'd like to thank Councilor Rica Reyes, Mr. Fernandez, Abs Ong, of course, R.D. Morales for giving us the support to promote the Philippines as a higher destination. Và chúng tôi cũng Following this will be a webinar on El Nido and Puerto Princesa. That's going to be on December 4, and I hope you'll join us also. Miriam from Vietnam. Nhân dịp này chúng tôi cũng xin cảm ơn bà Rika, ủy viên Hội đồng Coron, và ông Abraham Hong, cũng như là ông
để thúc đẩy du lịch sang Philippines, chúng tôi sẽ có một buổi họp tiếp theo vào ngày 4 tháng 12 về Enido, và xin các vị tiếp tục công tác. And to all those who joined, trade partners, friends, kindly join us again in the next webinar. Thank you so much for your time. Xin cảm ơn tất cả các bạn, các đơn vị công tác, và cũng mong là gặp lại các vị vào buổi họp tiếp theo ngày 4. Xin chào các bạn. Yep, the camera is done. Thank you very much, everyone. Đã chụp ảnh xong rồi, và tất cả cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia. Kim, I need you to on the video. Và cảm ơn mọi người đã tham gia buổi họp hôm nay. Cảm ơn các chị bên Phi Tour, bên Sài Gòn Tourist. Dạ, tất cả mọi người hôm nay đã có mặt với BDOT Việt Nam hôm nay để mà join cái buổi webinar hôm nay. Thì em rất là vinh dự khi mà mọi người có mặt ở đây để mà lắng nghe. Thì nếu như mà sau cái buổi họp này mọi người có thêm những cái thông tin, hoặc là có muốn đặt thêm những cái câu hỏi nào cho phù hợp với lại cái chuỗi hội thảo này, cũng giống như ở những địa điểm tiếp theo, thì mọi người có thể email cho em hoặc là email cho Miss Miriam, đại diện của BDOT Việt Nam, để mọi người có thể phát triển liên quan tới du lịch, cũng giống như là cái business model của mọi người hiện tại, để có thể mà kick off trở lại khi mà mọi thứ đang ở trong bình thường mới. Em rất là cảm ơn mọi người. Okay, Mr. Pan? Yes. Yep, continue. So what do we have next week? I already explained. Oh, okay. So thank you very much, everyone, for joining us for this session. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye. Cảm ơn.